F3 sẽ làm cho đèn 1, 2, 3 sáng. Chào các bạn, ở trong tập trước tôi đã hướng dẫn các bạn sử dụng lệnh if, elif để đọc trạng thái của nhiều nút nhấn ngõ vào. Ví dụ như ở đây là nhấn nút số 1 thì đèn 1 sáng, nhấn nút số 2 thì đèn 1 và đèn 2 sáng, vân vân. Thì trong một cái chương trình thì chúng ta sẽ có rất là nhiều cái chức năng khác nhau trong tập trước tôi cũng đã thực hiện viết code và đấu dây phần cứng cho Arduino với các cái nút nhấn ngõ vào và các cái đèn led ngõ ra. Các bạn thấy là ở đây tôi đã đấu cho 3 nút nhấn và 3 cái đèn led. Thì cái việc mà chúng ta tự học tập thì chúng ta đấu dây phần cứng như thế này rất là tốt nha. Tuy nhiên trong một số bài tập thì chúng ta thay đổi nhiều chức năng rồi nhiều cái ngõ vào nhiều ngõ ra, thì cái việc mình cắm dây như vậy nó sẽ làm cho chúng ta mất rất nhiều thời gian và tôi nghĩ là nó sẽ không có hiệu quả cho chúng ta học tập. Để có thể học tập hiệu quả hơn thì tôi đề nghị là các bạn nên cài đặt phần mềm Proteus để chúng ta có thể là mô phỏng ở trên máy tính. Thì cái việc mô phỏng trên máy tính và nạp code ở trong cái Arduino thì nó có giống nhau, tương tự nhau 100% chứ không có gì khác cả nha. Thì bây giờ tôi sẽ mở phần mềm Proteus lên để cho chúng ta tham khảo xem ha. Rồi, đây là cái phần mềm Proteus. Thì các bạn nên cài đặt phần mềm này và cái thư viện Arduino để chúng ta có thể là mô phỏng ở trên máy tính. Chúng ta viết code cho Arduino bình thường ha, không có thay đổi gì cả. Và chúng ta thay vì chúng ta phải đấu dây phần cứng thì chúng ta chỉ cần là đấu dây ở trên phần mềm Proteus thì chúng ta sẽ mô phỏng tương tự như vậy ha. Thì cái việc mà tải phần mềm mô phỏng phần mềm Proteus và thư viện của Arduino thì các bạn có thể là tải trực tiếp từ cái đường link trong cái phần mô tả video của tôi. Thì trong phần mô tả video tôi cũng đính kèm thêm hai cái đường link hướng dẫn cài đặt phần mềm Proteus và hướng dẫn thêm thư viện Arduino trong Proteus. Thì bài tập này tôi cũng sẽ sử dụng cái code của bài tập trước, đó là viết chương trình cho phép là đọc tín hiệu của 3 nút nhấn ngõ vào và điều khiển cái 3 cái đèn led tương tự ha. Cái code thì tôi không thay đổi gì cả. Trong video này tôi chỉ thực hiện là khai báo phần cứng Arduino và đấu dây phần cứng để nạp code vào cho các bạn, để các bạn hiểu cái chương trình mô phỏng Proteus như thế nào ha. Thì trong những bài tập sắp tới, một số bài tập tôi sẽ sử dụng phần mềm Proteus để tiết kiệm thời gian trong cái việc đấu dây. Rồi khi chúng ta khởi động phần mềm lên ha, thì chúng ta sẽ có thể là bấm vào New Project. Thì trong cái video này tôi sẽ đính kèm cái phần code của Proteus, code của Arduino vào trong cái phần mô tả của video. Các bạn có thể tải về để mình tham khảo ha. Thì tôi gõ đây là bài 9. Rồi tôi sẽ tìm đường dẫn tới ha. Rồi bài số 9, bài số 10 ha. Tôi làm tới bài số 10 rồi. Rồi next finish. Rồi đây là giao diện cho phép chúng ta khai báo cái phần cứng trên phần mềm Proteus. Thì trong cái video của chúng ta vừa rồi tôi đã sử dụng là các nút nhấn là tín hiệu mức cao ha, tức là so sánh khi đọc tín hiệu phần 1 là mức cao và đèn led ngõ ra là mức cao, đèn sáng thì tôi sẽ đấu dây tương ứng ha. Thì bây giờ các bạn bấm vào cái phần component mode ha. Thì tiếp theo các bạn bấm vào chữ P và ở đây nó sẽ có rất nhiều cái phần cho chúng ta lấy ra. Các bạn có thể gõ từ khóa, hoặc là nếu mà thấy luôn thì các bạn bấm luôn. Ví dụ như ở đây tôi tìm con module Arduino, tôi lấy bấm luôn ha. Thì tôi chọn Arduino Uno ha, cái module của tôi là Uno nha, thì tôi lấy Uno luôn, bấm OK. Rồi mà tôi sử dụng 3 nút nhấn, tôi sẽ lấy nút nhấn, tôi gõ chữ button button. Rồi các bạn thấy chữ button, bạn thấy là nút nhấn này, nút nhấn là hai cực ha, đúng cái nút nhấn mà chúng ta mong muốn ha. Thì tôi lấy ra. Rồi đây là một cái nút nhấn. Thì trong bài của tôi là sẽ có 3 nút nhấn, tôi sẽ lấy 3 nút nhấn. Rồi bây giờ
bình thường mà khi chúng ta nhấn nút á, thì chúng ta mong muốn đưa cái mức 1 tức là 5V vào cho Arduino, thì bây giờ chúng ta sẽ nối tới cái nguồn 5V trước cái đã ha. Thì bây giờ tôi sẽ lấy cái phần 5V, nguồn 5V, và các bạn bấm vào chữ đây ha, Generate Mode ha, và các bạn bấm vào cho tôi cái chữ là DC ha, DC. Rồi bạn bấm đây, rồi các bạn bấm kích vào và nhập cho tôi ở đây là 5V, 5V, ok ha. Các bạn lưu ý chọn ở đây cho tôi là Type DC ha, 5V, ok. Rồi bây giờ các bạn sẽ nối các cái chân của nút nhấn tới cái nguồn 5V này. Rồi khi bị nhấn nút á, nó sẽ mang cái điện áp 5V đi vào trong cái chân của Arduino tôi sẽ đấu chân số 2, thì vì trong cái phần lập trình của tôi là khai báo chân số 2, số 3 và số 4. Rồi khi mà nhấn nút như vậy ha, thì chúng ta sẽ đưa 5V vào trong cái Arduino. Nhưng khi mà chúng ta không nhấn nút á, thì nó phải hiểu là 0V. Do đó nếu như chúng ta không kéo cái nguồn này xuống 0V thì ở đây nó sẽ lơ lửng là 2-3V, nó sẽ không hiểu. Như vậy tôi sẽ lấy thêm một cái thiết bị khác, đó là con điện trở. Các bạn gọi chữ rest. Rồi nó hiện lên con rest ha, tùy theo chúng ta thấy là phù hợp nè ha, rest. Rồi ok, các bạn sẽ bấm vào đây ha, vào đây quay cho nó cùng chiều và kéo cho nó để tinh chỉnh cho nó phù hợp. Thì cái nút nhấn này nè, tức là khi mà chưa mà nhấn nút á, thì cái chân này nó sẽ là đưa nối tới cái nguồn 0V ha, thì thông qua một con điện trở. Thì các bạn có thể để tới 10 kg cũng được ha. Và tôi sẽ lấy tiếp là cái phần là một cái nguồn GND ha, nguồn GND. Các bạn lấy ground và nối tới ground ha. Như vậy tiếp tục ta sẽ lấy thêm con điện trở nữa ha, tức là 2 con nữa, và tôi quay nó rát nó con thứ 2 ha, con thứ 2, rồi tiếp tục là con thứ 3. Rồi tôi sẽ nối tới chân này tới chân số 3 nè, này chân số 4 nè ha. Các chân còn lại tôi sẽ nối tới cái nguồn GND. Rồi như vậy là tôi đã đấu dây xong các cái nút nhấn vào cho Arduino với cái mức tích cực mức 1, tức là khi nhấn đưa nguồn 5V thì sẽ hiểu là có nhấn nút, còn nếu không nhấn thì nó sẽ kéo xuống là 0V, tức là tại các cái chân này là 0V. Tiếp theo tôi sẽ nối dây cho Arduino với các chân ngõ ra là 8, 9, 10 ha, và tôi sẽ lấy chân 8, 9, 10. Đầu tiên là các bạn sẽ vào P và gõ cho tôi là chữ LED. Rồi các bạn thấy là tùy theo con LED ha, ví dụ như tôi chọn con LED blue hay là green ha, ví dụ tôi lấy con LED green, tôi lấy 3 con LED. Và các bạn lưu ý, nếu ngõ ra của ta là mức 1 thì tức là nguồn dương 5V, thì chúng ta phải phân cực cho con LED là cực thuận. Rồi các bạn sẽ quay con LED cái chiều mà cái dấu gạch là cực âm ha, thì chúng ta quay tới. Bây giờ chúng ta sẽ nói tới là chân 8, 9, 10 ha, để tôi kéo cái này cho nó gần lại. Tám ha, chân 8. Rồi tôi nói một lần luôn cho nó xong ha. Rồi tôi sẽ kéo xuống ha. Rồi tiếp theo là con LED này nó chỉ có điện áp là 2V thôi, do đó chúng ta phải gắn thêm một con điện trở để giảm cái điện áp đặt lên LED này thì nó mới hoạt động được. Thì chúng ta phải gắn thêm một con điện trở ha. Thì con điện trở này nó có giá trị 220 ohm đến 150 ohm. Thì bây giờ các bạn có thể là đặt con điện trở ở đây ha, đặt con điện trở ở đây, một con ha, 2 con, 3 con, và tôi sẽ thay đổi cái giá trị của nó. Thì tôi đặt ở đây là 150 ohm thì con LED này nó sẽ sáng đẹp nhất ha, 150 ohm.
150 ohm, 150 ohm. Rồi chúng ta sẽ nối dây tới nó ha, nối dây tới, và các chân còn lại là 8, 9, 10 tôi sẽ nối tới cái đầu phân cực của con điện trở. Rồi các chân còn lại tôi sẽ nối tới cái nguồn GND. Rồi như vậy là tôi đã đấu dây xong cái phần cứng cho cái Arduino, tức là 3 nút nhấn ngõ vào và 3 cái đèn led ngõ ra. Rồi tương tự thì chúng ta kiểm tra lại chân 2, 3, 4 là ngõ vào, chân 8, 9, 10 là ngõ ra ha. 2, 3, 4 ngõ vào, 8, 9, 10 ngõ ra. Rồi bây giờ trước khi chúng ta tiến hành nạp code cho cái Arduino hoạt động thì chúng ta sẽ phải biên dịch cái chương trình chúng ta viết trên Arduino ha. Thì bây giờ rồi tôi sẽ zoom lớn lên ha cho chúng ta dễ quan sát ha. Rồi bây giờ các bạn thấy nè, bây giờ các bạn sẽ phải cho tôi phải biên dịch cho tôi thành một cái file hash để chúng ta copy vào. Các bạn vào file ha, vào free experience, và các bạn tìm cho tôi cái phần là compilation. Bạn kích vào. Bạn nào mà chưa kích thì vui lòng kích dùm tôi cái chỗ này một cái ha. Rồi nếu kích xong thì bạn thoát ra, bấm OK thoát ra, và các bạn tiến hành bấm chữ biên dịch. Thì khi mà các bạn biên dịch xong thì các bạn phải tìm cho tôi một cái đường dẫn có cái đuôi là chấm h ha, lưu ý tôi đường dẫn có cái đuôi là chấm h. Như vậy bạn hãy thấy đuôi chấm h này ha, thì bạn sẽ copy cuối chữ S và tới chữ C ha, copy tôi Ctrl C. Rồi các bạn quay qua cái con Arduino và các bạn chọn vào trong cái phần mà cái hình cái viên con bi điều khiển này ha, con bi điều khiển này đó, các bạn kích vào con bi điều khiển ha, kích đôi vào nó thì nó sẽ xuất hiện ra một cái bảng. Thì các bạn bấm vào chỗ program file nè, nhấp chuột vào và bấm Ctrl V để copy cái đường dẫn, Ctrl V và bấm OK. Tiếp theo thì chúng ta sẽ bấm run để cho chương trình nó chạy ha, chương trình nó chạy. Bây giờ bấm run. Rồi các bạn thấy nè, hiện nay ở các cái đầu này nè, đầu này là màu đỏ là nó hình thành cái điện áp là 5V, có chỗ nào màu xanh là đang là 0V ha. Thì bây giờ tôi sẽ nhấn cái nút này, nút 1, 2, 3. Nút 1 sẽ làm cho đèn nút 1 sẽ làm cho đèn 1 sáng, nhấn nút 2 sẽ làm cho đèn 1 và đèn 2 sáng, nút 3 sẽ làm đèn 1, 2, 3 sáng ha. Và mỗi đèn là sáng trong vòng là 5 giây, nghĩa là khi nhấn cái nút 1 thì đèn 1 sẽ sáng 5 giây tắt, đúng không? Rồi nút 2 tương tự. Bây giờ tôi sẽ nhấn ha, tôi sẽ nhấn nút 1 đó, các bạn sẽ thấy nè, quan sát ha, sáng 5 giây hay tắt ha. Rồi tiếp theo là nút 2 sẽ làm cho đèn 1 và đèn 2 sáng. Rồi nút 3 sẽ làm cho đèn 1, 2, 3 sáng. Rồi như vậy là chương trình của chúng ta đến nay đã xong. Trong tập tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng toán tử quan hệ, đó là chúng ta sẽ sử dụng các cái lệnh AND OR để chúng ta đọc kết hợp nhiều nút nhấn lại với nhau để cho chương trình của mình nó hay hơn ha. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chân thành cảm ơn.